Xin chào các bạn, rất vui được gặp lại trên kênh của mình. Trồng và chăm sóc những cây hoa lan tại nhà, chúng ta đều mong muốn cây phát triển khỏe mạnh, xanh tươi tốt. Trên cây sẽ có nhiều mầm hoa hơn. Hoa khi nở sẽ tươi đẹp, hoa nở dồi dào hơn. Mình nhận được nhiều câu hỏi của các bạn gửi về. Đối với những cây hoa lan, khi chúng ta trồng, những chiếc lá xanh tươi và bộ rễ phát triển tốt, nhưng vẫn không có được những bông hoa. Hôm nay mình chia sẻ rõ hơn về vấn đề này để giúp cho những cây hoa lan khỏe mạnh và có được nhiều mầm hoa hơn. Vì hoa lan là loài cây nhiệt đới, nên nhiệt độ để giúp cho cây sinh trưởng và phát triển tốt ban ngày là từ 18 tới 29 độ và ban đêm là từ 13 đến 18 độ. Và ở nhiệt độ này thì cây sẽ sinh trưởng và phát triển rất nhanh. Nhiệt độ lý tưởng để giúp cho những cây lan của chúng ta phát triển được mầm hoa và ra hoa nở đẹp rực rỡ là từ 18 tới 25 độ. Cách thứ nhất là thay đổi không khí cho những chậu hoa lan này. Các bạn sẽ chuyển cây sang môi trường bên ngoài thời gian từ 1 đến 2 tuần. Hạn chế đặt cây ở những nơi nắng gắt chiếu trực tiếp lên những chiếc lá, sẽ làm cho những chiếc lá này bị vàng. Và chúng ta hạn chế đặt cây ở những nơi gió thổi nhiều. Và trong điều kiện nhiệt độ dưới 10 độ C, các bạn sẽ chuyển cây sang ở nhiệt độ phòng. Vì khi nhiệt độ xuống thấp dưới 10 độ, nhựa của rễ và lá cây sẽ bị đông cứng lại, làm cản trở sự phát triển của những mầm hoa. Và trong khoảng thời gian 2 tuần, khi chúng ta đặt cây ở môi trường bên ngoài, sẽ không tránh khỏi sự xâm nhập của nấm bệnh và côn trùng gây hại trên những chiếc lá. Để bảo vệ sức khỏe và hạn chế sử dụng thuốc bảo vệ thực vật, các bạn có thể thường xuyên lau những chiếc lá này để giúp cho những lỗ khí khổng được thông thoáng và cây của chúng ta sẽ hấp thụ được nhiều dưỡng chất từ không khí như là nhiệt độ, ánh sáng và lượng carbon dioxide có trong không khí, giúp cho cây của chúng ta nhanh có những mầm hoa hơn. Nếu các bạn thực hiện không thành công trong lần đầu, chúng ta sẽ thực hiện lần kế tiếp để giúp cho cây nhanh chóng có được mầm hoa hơn. Và mình chia sẻ thêm một cách nữa để giúp cho các bạn có nhiều sự lựa chọn hơn. Đó là khi chúng ta chuyển cây sang môi trường bên ngoài trong khoảng thời gian từ 1 đến 2 tuần, các bạn sẽ ngưng tưới nước hoàn toàn cho chậu cây. Hạn chế đặt chậu cây ở những nơi có ánh sáng, nắng gắt chiếu trực tiếp lên lá hoặc là gió thổi mạnh. Sau khoảng thời gian từ 1 đến 2 tuần, các bạn tưới nước trở lại sẽ giúp cho cây của chúng ta nhanh phát triển và mau có được những mầm hoa mới. Trong quá trình thực hiện, các bạn sẽ hạn chế dùng những loại phân bón có hàm lượng đạm cao để bón cho cây. Và nếu trời mưa, chúng ta sẽ dùng biện pháp che chắn. Trong nước mưa có chứa một hàm lượng đạm tự nhiên rất lớn và điều đó sẽ làm cản trở sự hình thành và phát triển của những mầm hoa. Khi chúng ta đặt những chậu hoa lan ở môi trường bên ngoài để giúp cây thay đổi không khí, nhanh có được những mầm hoa. Bên cạnh đó, trong quá trình phát triển mầm hoa, cây đòi hỏi một lượng kali và phosphor rất lớn để giúp cho những mầm hoa phát triển. Và các bạn có thể dùng nước từ bột vỏ trứng, nước vo gạo hay là nước chuối để cung cấp lượng phosphor và kali ở dạng tự nhiên đều đặn 2 tuần một lần. Và chúng ta thực hiện xen kẽ sẽ bổ sung lượng kali và phosphor ở dạng tự nhiên. Cây sẽ hấp thụ rất tốt và sẽ nhanh có được những mầm hoa phát triển rất nhanh. Khi cây đã có được những mầm hoa, các bạn muốn cho những mầm hoa này to hơn, mập mạp và khỏe hơn, chúng ta sẽ đặt chậu cây ở nơi có nhiệt độ từ 21 tới 26 độ, giúp cho những mầm hoa này dài và phát triển mạnh mẽ hơn. Và khi những mầm hoa đã dài và phát triển tốt, đã có nụ hoa, các bạn sẽ đặt chậu cây ở nơi có nhiệt độ từ 13 đến 16 độ trong khoảng thời gian 3 tuần. Và ở nhiệt độ này sẽ giúp cho những nụ hoa của chúng ta không bị rụng khi thời tiết thay đổi đột ngột. Vị trí đặt chậu cây rất quan trọng, chỉ được thực hiện trên những cây hoa lan đang trong giai đoạn sinh trưởng và phát triển nhưng vẫn không có được những mầm hoa, thì các bạn nên chuyển cây sang môi trường mới để cây thay đổi không khí và nhanh có được mầm hoa hơn.
Còn đối với những cây hoa lan, khi chúng ta đã đặt tại những vị trí có nhiệt độ, độ ẩm phù hợp là điều kiện thuận lợi và lý tưởng nhất, đã có mầm hoa và hoa đã nở tươi đẹp rực rỡ hơn, thì các bạn không nên thay đổi vị trí. Vì khi chúng ta thay đổi thì những mầm hoa sẽ không được phát triển tốt giống như vị trí hiện tại. Thêm vào đó là tâm lý nóng vội của các bạn. Khi chúng ta thấy những cây hoa lan sinh trưởng và phát triển tốt vẫn chưa có được những mầm hoa, các bạn đã nóng vội bón cho cây nhiều loại phân khác nhau trong khoảng thời gian ngắn, và điều đó là hoàn toàn sai lầm, vì sẽ ảnh hưởng rất lớn đến sự sinh trưởng và phát triển của những cây hoa lan. Vì trong khoảng thời gian ngắn, cây rất khó hấp thụ hết tất cả những dưỡng chất mà các bạn đã bón. Khi chúng ta làm điều này sẽ làm cho cây không điều hòa sinh trưởng, mất cân bằng và cây trở nên yếu ớt. Do đó các bạn sẽ để cây của chúng ta nghỉ ngơi trong một khoảng thời gian và chuyển cây sang một môi trường mới, thoáng gió, để cho cây thay đổi không khí và nhanh có được những mầm hoa hơn. Giống như nước vo gạo, mặc dù là loại phân hữu cơ khá an toàn, nhưng khi các bạn sử dụng 2 ngày liên tiếp sẽ ảnh hưởng rất lớn đến cây. Chúng ta chỉ nên thực hiện xen kẽ cách 2 tuần một lần sẽ giúp cho cây nhanh hấp thụ và sẽ nhanh có được những mầm hoa phát triển tốt hơn. Đây là cây hoa lan mình đã thực hiện thành công bằng phương pháp này. Khi thay đổi môi trường và thay đổi không khí trong một khoảng thời gian từ 1 đến 2 tuần thì cây đã phát triển rất nhanh. Hiện tại mầm hoa đã có và phát triển rất tốt. Đối với những cây hoa lan, khi các bạn tiến hành thay đổi không khí và môi trường mới cho chậu cây thì cây sẽ nhanh chóng có được những mầm hoa to và khỏe mạnh. Vì là loài cây nhiệt đới nên nhu cầu độ ẩm đòi hỏi rất cao. Thường độ ẩm trong môi trường và trong cuộc sống của chúng ta thấp hơn so với độ ẩm cần thiết để duy trì sự phát triển của những cây hoa lan này. Khi cây đã có được những mầm hoa, các bạn nên duy trì độ ẩm thường xuyên, giúp cho rễ sẽ hấp thụ những dưỡng chất có từ trong không khí và các loại phân bón và nước sẽ được tốt hơn, giúp cho những mầm hoa khi lớn lên sẽ có được những mầm hoa dài và bông hoa lâu tàn hơn. Vậy là chỉ bằng những cách làm vô cùng đơn giản và dễ, từ việc thay đổi không khí, môi trường mới cho những chậu hoa lan để giúp cho cây của chúng ta nhanh có được những mầm hoa. Mình xin tạm dừng tại đây. Yêu quý mình các bạn nhớ like, chia sẻ và nhớ nhấn chuông để tiện theo dõi. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công trong việc trồng và chăm sóc những cây hoa lan tại nhà.